Sống thuận theo tự nhiên là câu nói của người xưa, kỳ thực nó có hàm nghĩa vô cùng sâu sắc. Tự nhiên luôn là bản chất của vấn đề, bản chất của sự việc, bản chất của những điều trong cuộc sống. Khi bạn hiểu rõ đạo lý này thì quả thực bạn sẽ sống cuộc sống nhẹ nhàng hơn. Cuộc sống hiện đại, xã hội phát triển và cũng có nhiều thứ hấp dẫn con người ta. Hãy thử tự hỏi mình rằng có bao nhiêu điều bạn mong muốn. Thanh niên mong muốn một cuộc sống dư dả, có nhà lầu xe hơi, có một người vợ như ý. Người già mong muốn có một món tiền tiết kiệm để giải quyết những vấn đề cuối đời. Phụ nữ mong cầu sắc đẹp tiện nghi, ai ai cũng truy cầu một điều gì đó. Khao khát cải thiện điều kiện sống, âu cũng là một nguyện vọng tốt đẹp. Nhưng cuộc đời nhiều khi lại không như mong ước, và khi truy cầu không được thì khao khát lại càng lớn hơn. Con người dường như đang sống vì những xúc cảm và cũng vun đắp bản thân bằng những xúc cảm. Thứ nhất, làm mà không cầu. Kỳ thực trong cuộc đời, ai cũng có số phận và hoàn cảnh sống khác nhau, nên mỗi người cũng có những con đường khác nhau. Những nguyện vọng mong muốn tốt đẹp ta có thể lưu giữ, nhưng đừng nên biến mình thành một người vì mục đích mà bất chấp tất cả. Hãy làm việc hết mình cho ý tưởng và những điều tốt đẹp của mình, nhưng chuyện thành bại thì bạn không thể kiểm soát được hết. Người xưa có câu, mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên. Con người chỉ là một sản vật của tự nhiên, sản vật của vũ trụ, và có những quy luật vô cùng to lớn đang tác động lên con người. Đó là quy luật kinh tế, hoàn cảnh sống, phong thủy, tố chất của từng người, hay thậm chí là cả thiên tai, nhân họa. Tất cả đã tạo nên con đường mà đời người phải đi qua. Con người đơn lẻ đâu thể kiểm soát được những điều lớn lao đó. Tất nhiên, bạn có thể thay đổi được một đôi điều trong cuộc sống và số phận của mình, nhưng bạn sẽ sống nhẹ nhàng hơn khi không tìm cách đoạt lấy. Hãy buông những điều mình truy cầu xuống để bạn không bị khống chế trong chuyến hành trình đầy ý nghĩa của cuộc đời, một chuyến đi không bao giờ trở lại. Thứ hai, buông bỏ sự ích kỷ và đố kỵ nhỏ nhen. Có những cuộc sống cơ hàn khắc khổ, cũng có những cuộc sống nhung lụa giàu sang. Nhưng điều làm con người đau khổ phần lớn lại đến từ tâm lý bất bình, từ sự nhỏ nhen của bản thân, từ những điều bạn không bằng lòng trong cuộc sống. Vậy thì bạn chẳng phải nên mở rộng tấm lòng hơn hay sao? Người ta nói, kẻ thù của đời mình chính là chính mình. Quả là đúng như vậy. Ai vượt qua được sự ích kỷ của mình, người đó là người hạnh phúc nhất. Người ích kỷ không có khả năng yêu thương người khác và cũng không có khả năng yêu thương chính bản thân mình. 3. Hãy sống bao dung. Người ta sống trên đời này, không có ai là không gặp phải chuyện phiền phức, khổ đau, bệnh tật. Cuộc sống quá phức tạp và có rất nhiều điều mà người ta phải tự mình nếm trải. Phúc bất trùng lai, họa vô đơn chí. Họa phúc luôn xoay phần, mà cái đắng cay lại thường nhiều hơn vị ngọt. Ai đó đã từng nói, người hạnh phúc nhất là người cho đi nhiều nhất. Thứ tư, luôn có cái nhìn tích cực. Họ biết rằng sẽ luôn có những tình huống khiến họ không vui vẻ. Ai cũng phải gánh chịu những nỗi đau khổ hay sự bất công trong cuộc sống. Người hạnh phúc hiểu rằng họ sẽ có nhiều thứ hơn khi sẵn sàng đón nhận những ngày không vui này. 5. Biết ơn những gì mình có. Đây cũng là một trong những đặc điểm của người hạnh phúc. Họ biết ơn những gì mình có, nhưng không có nghĩa là họ không có tham vọng cải thiện cuộc sống của mình. Đơn giản là họ tập trung vào những thứ mình có, chứ không phải chú tâm vào những thứ mình không có. 6. Hạnh phúc với thành công của người khác. Chúng ta đều biết cảm giác ghen tị là như thế nào. Nếu người khác nhận được thứ gì đó mà bạn luôn muốn có, hoặc tin tưởng rằng mình xứng đáng, thì suy nghĩ đầu tiên của bạn sẽ là tôi cũng muốn có nó. Người hạnh phúc luôn biết rằng thành công, tình yêu, hạnh phúc luôn có đủ cho tất cả mọi người.
Họ biết rằng sự ghen tị chỉ có tác dụng làm nhấn chìm bản thân xuống và hạn chế các mối quan hệ của mình. Người hạnh phúc vui vẻ với hạnh phúc của người khác mà không hề có sự giả dối. Họ tin rằng thành công có tính lan tỏa, sự thiện chí đối với người khác sẽ quay trở lại với họ và thành công sẽ tìm đến với họ. 7. So sánh bản thân với người khác. Luôn có một ranh giới giữa việc so sánh với người khác để lấy đó làm thước đo cho sự tiến bộ của bản thân và so sánh với người khác để bản thân hơn thua. Người hạnh phúc không bận tâm với việc phải theo kịp người khác mà quan sát hành động, việc làm của người khác và cho rằng một vài điều của người đó đáng để họ cạnh tranh. Nhưng họ không ép bản thân cũng phải sở hữu địa vị hay thành công như người khác. Đặc điểm của người hạnh phúc đó là sự so sánh để cải thiện bản thân chứ không phải để hơn thua với người khác. 8. Chấp nhận rủi ro và đối mặt với nỗi sợ hãi. Chúng ta đều nhìn thấy những người ngồi ở hàng ghế đầu tiên trên tàu lượn siêu tốc. Họ ngồi ở hàng ghế phía trước với hai tay giơ lên không trung và nụ cười trên khuôn mặt. Nhìn cảnh đó thật nguy hiểm và sợ hãi. Những người hạnh phúc cũng vậy, họ đối mặt với nỗi sợ hãi nhưng không phải liều lĩnh với cuộc sống của mình mà họ không cho phép nỗi sợ hãi ngăn trở họ. 9. Trân trọng và nuôi dưỡng các mối quan hệ. Có câu ngạn ngữ rằng nếu đến cuối đời bạn nhắm mắt và có một vài người bạn tốt thì bạn đã được ban phước lành. Những người hạnh phúc biết điều này và họ quan tâm đến việc chăm sóc các mối quan hệ. Với bất kể mối quan hệ nào, họ luôn đối xử với sự tử tế, tình yêu thương. Và họ hiểu rằng không thể định giá cho những gì đã đặt vào kho báu đó là một người bạn tốt hay gia đình thân yêu. 10. Biết cách tha thứ. Đây cũng là một trong những đặc điểm của người hạnh phúc. Hạnh phúc là cảm xúc khiến chúng ta thấy nhẹ nhàng và giúp nâng cao cuộc sống. Cuộc sống của bạn sẽ không thể nâng cao nếu bạn bị đè nặng bởi sự hận thù, suy tư dai dẳng hàng ngày của những tổn thương trong quá khứ. Người hạnh phúc lựa chọn sự tha thứ như là một phần của hạnh phúc, là cách giúp giải thoát họ khỏi sự tiêu cực. 11. Luôn mỉm cười. Tiếng cười là liều thuốc hiệu nghiệm cho mặt thể chất, tình cảm và xã hội. Người hạnh phúc không thể sống mà thiếu nụ cười. Họ biết cách tự cười mình và những điều trớ trêu của cuộc sống, mà không phải cười sự trả giá của người khác. Bởi vì họ không quá nghiêm túc, biết buông xả và trải nghiệm sự nhẹ nhàng và lấp lánh của tiếng cười. Người hạnh phúc luôn toát lên một nguồn năng lượng lạc quan, khiến mọi thứ xung quanh trở nên nhẹ nhàng và ngập tràn cảm hứng. Hãy duy trì những cảm xúc tốt đẹp trong chính bạn để truyền hạnh phúc đến với những người thân yêu.